Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Close My Eye là một bộ phim chính kịch của Anh năm 1991 do Stephen Poliakoff đạo diễn. Bộ phim gây sự chú ý nhờ những màn trình diễn mãnh liệt và sự khám phá các chủ đề về mặt đạo đức, đi sâu vào các chủ đề phức tạp và tình yêu bị cấm đoán, mối quan hệ tình cảm gia đình và sự hỗn loạn về cảm xúc của các nhân vật. Bộ phim có sự tham gia của Alan Rickman, Clive Owen và Satya Rip. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu nội dung cốt truyện của bộ phim. Năm 1985, sinh viên quy hoạch thị trấn Richard Gillespie đến thăm chị gái Natalie, người mà anh không thân thiết lắm kể từ khi họ lớn lên riêng biệt sau khi cha mẹ họ ly hôn. Natalie than vãn với người anh trai gợi cảm đầy tham vọng của mình rằng gần đây cô đã chia tay bạn trai và không hài lòng với công việc của mình. Cô ấy bị trầm cảm và nỗ lực xoa dịu tâm trạng của Richard đã kết thúc khi Natalie kéo anh vào vòng tay say đắm hôn lên môi anh. Cô lập tức xin lỗi, lấy cớ chỉ muốn được ôm ai đó. Richard có vẻ choáng váng nhưng không hề bối rối. 6 năm trôi qua, Richard nhờ hiếu học và tính cách hướng ngoại đã đạt được những thành công, trong khi sự nghiệp của Natalie trì trệ. Cô kết hôn với một nhà phân tích chứng khoán tên là Sinclair Bryan, một phù thủy tài chính kiêu ngạo, trịnh thượng, giàu có và quyền lực nhờ tiền bạc và tài chính của gia đình. Khi Richard đến thăm Natalie, anh được giới thiệu với Sinclair và cả hai rất hợp nhau. Một lần nữa buồn chán với người chồng mới, nên ngay sau khi Richard đến thăm nhà cô, Natalie bắt đầu nhen nhóm lại mối quan hệ của cô với người anh trai thân yêu xa cách đã lâu. Không lâu sau, Natalie đến thăm căn hộ của Richard. Họ cố gắng chống lại sự hấp dẫn của nhau, nhưng cuối cùng họ không chịu nổi ham muốn của mình và quan hệ tình dục. Trước sự nguy hiểm của trái cấm và cảm giác hưng phấn tình dục bất hợp pháp khiến cặp đôi gặp nhau ngay trước mặt người chồng bị cắm sừng của Natalie. Họ gặp nhau thêm vài lần nữa và cuối cùng Sinclair bắt đầu nghi ngờ rằng Natalie ngoại tình. Anh ta hỏi Richard, tin rằng Richard biết người yêu của Natalie là ai. Một thời gian sau khi biết Sinclair và Natalie dự định chuyển đến Mỹ, Richard suy sụp tinh thần. Anh ta định tự tử bằng thuốc ngủ, nhưng Natalie bất ngờ đến căn hộ của anh ta. Cô mời anh ta đến dự bữa tiệc chia tay, với điều kiện anh không được cố gắng nối lại mối tình của họ. Anh ấy tham dự cùng đồng nghiệp Jessica của mình, nhưng lại bỏ rơi cô ấy để tìm kiếm Natalie. Khi tìm thấy cô ấy, cả hai đã đánh nhau, rồi quay lại tụ tập trong tình trạng nhếch nhác. Sinclair xuất hiện và giữ bình tĩnh, nói rằng anh ta đã biết mọi chuyện. Close My Eye đề cập đến chủ đề loạn luân đầy khiêu khích bằng cách tiếp cận thô thiển và không hề nao núng. Chỉ đạo của Poliakoff rất tỉ mỉ, thường sử dụng bối cảnh mùa hè tươi tốt của London để tương phản với những cảm xúc đen tối và bất ổn đang ẩn chứa bên dưới. Nhịp độ của bộ phim cho phép tăng dần sự căng thẳng, lôi kéo khán giả vào sự phức tạp trong cảm xúc và tình huống khó xử về mặt đạo đức của các nhân vật. Clive Owen mang đến một màn trình diễn hấp dẫn trong vai Richard, thể hiện sự xung đột nội tâm và tính dễ bị tổn thương của nhân vật. Satya Rip cũng mạnh mẽ không kém Natalie, nắm bắt được sự tuyệt vọng và bối rối của nhân vật. Tuy nhiên, Alan Rickman mới là người nổi bật với vai diễn Sinclair đầy sắc thái. Diễn xuất của Rickman mang lại chiều sâu cho một nhân vật lẽ ra có thể dễ dàng trở thành một chiều, thể hiện nhiều lớp kiểm soát, ghen tị và dịu dàng bất ngờ. Kỹ thuật quay phim của Without Stock cũng gây chú ý, nhờ hình ảnh đẹp và thường mang tính biểu tượng, nâng cao bối cảnh cảm xúc của bộ phim. Bản nhạc do Michael Gibbs sáng tác bổ sung cho phong cách hình ảnh, làm tăng thêm bầu không khí đầy ám ảnh và gợi lên nhiều liên tưởng cho bộ phim. Close My Eye nhận được đánh giá tích cực nhờ chủ đề táo bạo và màn trình diễn mạnh mẽ. Các nhà phê bình khen ngợi khả năng xử lý một chủ đề nhạy cảm như vậy một cách duyên dáng và sâu sắc của Poliakoff. Khả năng kích thích suy nghĩ và khơi gợi những phản ứng cảm xúc mạnh mẽ của bộ phim được nhấn mạnh là một trong những điểm mạnh chính của bộ phim. Close My Eye là một bộ phim thử thách khán giả bằng lối kể chuyện táo bạo và những nhân vật phức tạp. Đây không chỉ đơn thuần là một câu chuyện về mối quan hệ bị cấm đoán, mà còn là sự khám phá tính dễ bị tổn thương của con người, sự rối loạn cảm xúc và hậu quả của việc vượt qua ranh giới xã hội.
Đối với những khán giả quan tâm đến những bộ phim truyền hình gay cấn của nhân vật và những câu chuyện phức tạp về mặt đạo đức, Close My Eyes mang đến một trải nghiệm điện ảnh hấp dẫn và kích thích tư duy. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.